Nienda to da buzan bo be wo me no je se un jo lo de jan to ju ji ji cho ze je to do yo wa tu jen ji je ma ge zo ngo bo te me pa ko wa ta che la mo je la cha zo som bo je mo de jo te me bo me do an de da je bo yi pa je bo da lo me me zo no do ze te la ze bo lo da de ju lo da do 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 je ze yo wa ro je je de je se zo ne zo nge le te je bo je de yo an ge la da chatendri chawa zombala gedanya ura tsewa kujene to dombal besondo yishin to shendele bonzon sombara esho da chatendri chawa zombala gedanya ura tsewa kujene to dombal besondo Yoshidele bonzon sombara shwa da chatendri chawa zombala gedanya ura tsewa kujene to dombal besondo Yoshidele bonzon sombara esho ye ye ni jan za be ma ga zra do ba la ye zan chu ge ngun ru ye pe ma ju ne chu zo da po do kan ro mo mo gu ye ye je zo na chi ye lo je je zo zo gu ru be ma zin de o ye ye ni jan za be ma ga zra do ba la ye zan chu ge ngun ru ye pe ma ju ne je zo da po do kan ro mo mo gu ye ye je zo na chi ye lo je je zo zo gu ru be ma zin de o ye no jan za be ma ga zra do ba la ye zan chu ge ngun ru ye pe ma ju ne je zo da po do kan ro mo mo gu ye ye je zo da an du je chi ye lo je Gura be ma sen de kundan dur se kara jere se be ma kara jebani shunga susra no nya trdan je so so katra la manam la so ande yunde sanje kundan nyma ya pa be sanje kundan so la me shula so ande ne lo tu bo bora chinge lo so je bujo je me lo da ra li je ni de jama de sanje je lo ye do wonam do shin Chopra Shata Angura Rana Mendola Puza Mendo Samundra Saparana Samaya Yejamendo Modi Purva Janjola Bajami Jujon de Javuma Bada Sabra Midu Shuramini Nagata Nyeme Donanda Vara Sho Zinjanam Ji Sambadale Jeta Jitra Jajon Mote Chuje Gorlo Gorodo Nama Arya Tambala Gedan Ludan Jenge to Bonda Dami Namda Dua Gunji Kanachitam Kamche Kitu Dagi Chu De Lu Yes, we can start. Bắt đầu ở đây. Shidele Rinpoche La xin chào tất cả các đạo hữu. Ở nhà có nghe được tiếng của con không ạ? Nghe rõ. Nghe rõ lắm chị. Evening, we are today going to topic of the Grenta. Không nghe rõ được tiếng của thầy đâu ạ. Thầy xin chào tất cả các đạo hữu. Thầy giọng thầy hơi bị. Em có thể nói. Rinpoche La, can you speak near the mic? Yeah, we can speak louder. Sorry. It's okay. Okay, so we are starting to teaching, and
anytime we are teaching, learning, meditate, every time, every season start, but before we are important to arising the bodhicitta. Và chúng ta sẽ bắt đầu vào buổi học Pháp. Thì bất cứ khi nào mà chúng ta khởi tâm bắt đầu bước vào một buổi học Pháp, cho dù là chúng ta thực hành trì chú thiền định hay là thực hành bất kỳ một cái pháp hành nào, một điều vô cùng quan trọng đó là chúng ta phải phát khởi Bồ Đề tâm. Without arising the bodhicitta, that's reason is just like no peoplely result. There's no meaning. Actually, we are just blank without the reason. So reason is we anytime teaching, learning, listen, meditate, pray, that time is have choice the reason. But we are today listen the teaching, we are everybody most important to arising the bodhicitta. We practice the Grintara. Then I am practice Grintara, success to achieve the omniscient Grintara, that is the blessing and knowledge. From then, how to the Grintara to service for sentient being, and that must we also need to success for other service. Just like that is a feeling is very important. Và khi mà bất kỳ khi nào mà chúng ta bước vào thực hành thì chúng ta phải phát khởi một cái động cơ, một cái nguyên nhân, một cái lý do tại sao chúng ta lại thực hành. Nếu như chúng ta không có được cái động cơ đúng đắn, không có được cái nguyên nhân lý do rõ ràng tại sao chúng ta lại thực hành thì giống như là chúng ta ngồi chơi thôi, cho dù chúng ta có trì chú hay là đọc tụng kinh sách hay làm bất kỳ một cái pháp hành nào mà chúng ta quên mất cái việc là phát khởi Bồ Đề tâm và hiểu được cái động cơ phát khởi Bồ Đề tâm thì toàn bộ cái pháp hành đấy của chúng ta nó không có ý nghĩa gì cả. Nó giống như là những cái pháp thế gian thông thường mà chúng ta đi ăn đi chơi vân vân. Thì khi mà chúng ta bước vào pháp hành, một điều tối quan trọng chúng ta phải nhớ là chúng ta phải phát khởi Bồ Đề tâm với một cái động cơ rõ ràng, với một cái lý do, một cái nguyên nhân rõ ràng. Và cái động cơ, cái lý do đấy là gì? Đó là chúng ta sẽ phát nguyện thực hành vì lợi lạc của tất cả hữu tình chúng sinh. Và khi mà chúng ta bước vào thực hành cái pháp hành Tara này cũng thế, chúng ta cũng sẽ phát khởi Bồ Đề tâm. Chúng ta phát nguyện là chúng ta thực hành nghi quỹ Tara này, lục độ mộ Tara này vì lợi lạc của tất cả hữu tình chúng sinh, vì sự giải thoát cho tất cả hữu tình chúng sinh thoát khỏi khổ đau. That's all. Every Buddha, Bodhisattva, that is also forming manifestation, emanation in the world for in the samsara, problem and suffering soul. That's reasoning, and many deities and gents and ladies, deities is the manifestation from the Samandra Badr heart. Và khi mà chúng ta phát khởi động cơ để thực hành thì chúng ta sẽ quán tưởng được là cái sự hóa hiện của Bổn Tôn ở đây đều là hóa hiện của Đức Phật Phổ Hiền. So the Grintara is one of the very intelligent and five wisdom, bodhi, success, and one lady deities.
So there, from the Green Tara, brought to all enlist the Buddha, Bodhisattva, Vidyadhari, and birth from the Green Tara. And Green Tara is 3 times all the Buddha, Bodhisattva, Vidyadhari's mother. And every sentient being's the mother. That is why who want to remove from samsara, who want to achieve any in life times for activities. So Green Tara and prayer and chanting and refuge, and that quickly we can success. Và thực hành nghi quỹ Tara này thì Đức Tara Xanh hay Đức Lục Độ Mẫu Tara là một trong những cái vị bổn tôn mà là một trong những cái pháp hành mà mang lại cho chúng ta cái trí tuệ và cái sự thành công trong cái con đường thực hành pháp cũng như trong đời sống của chúng ta. Và Đức Lục Độ Mẫu cũng đã phát những cái hạnh nguyện Bồ Tát với trước tất cả các chư Phật chư Bồ Tát của 3 thời, rằng tất cả mọi chúng sinh mà muốn thoát khỏi khổ đau và đạt được giác ngộ, mà cam kết thực hành hay là khẩn nguyện thực hành cái pháp hành Lục Độ Mẫu Tara thì đều sẽ đạt được cái sự ước nguyện của mình. That's all. And actually, Green Tara mother she is already enlightenment. Seem to present our mother. Present our mother how to take care to the child. Like similarly, Green Tara mother take to care always the 1 second non-east of all the sentient being. But who going to sincerely sacrifice to the Green Tara, and so the expectation is quickly they achieve. Và Đức Lục Độ Mẫu Tara thì Ngài thực sự đã là một bậc chứng ngộ. Ngài đã chứng ngộ rồi, và khi Ngài đã chứng ngộ và Ngài đã phát một cái nguyện, Ngài là một cái nguyện, Ngài nguyện trở thành một bà mẹ để chăm sóc tất cả hữu tình chúng sinh như những đứa con của mình, và tất cả những hữu tình chúng sinh chịu khổ đau mà khẩn nguyện một cách chân thành, một cách tha thiết đến Ngài thì sẽ được đón nhận cái sự chăm sóc đầy từ ái của Ngài như là của tình cảm của mẹ chăm con. So, present our mother also take care for all the sentient being, but they are in the samsara. But our parent, everybody need to remove from samsara, and we sincerely sacrifice to the deities and Green Tara, and then the success, the accumulation, and then we can achieve the enlightenment. That's the two things. Và bởi vì Ngài đã phát nguyện như thế, Ngài đã phát nguyện Ngài sẽ chăm sóc tất cả mọi chúng sinh và cứu rỗi tất cả mọi chúng sinh như những đứa con của mình để thoát khỏi luân hồi. Và nếu như chúng ta là những đứa con, chúng ta tự xem mình là những đứa con của Ngài và kính ngưỡng Ngài như bậc cha mẹ của ta, và thực hành cái pháp tu theo hạnh nguyện của Ngài, thì chúng ta cũng sẽ một ngày nào đó đạt được cái thành tựu là thoát khỏi được luân hồi dưới cái sự chăm sóc và bảo vệ đầy từ ái yêu thương của Ngài. So we are Pastor pray 21 Green Tara, the long prayer have. First of all, we are pray start just like Om Je Dunma Hama Dolmala Chaksalo. But there Om meanings 5 Buddha
five darkening, five wisdoms, one of the root, that's heart. So that is when we only changing the syllable, from then we can success our body, our mind, our speech, and sin cleaning, and then after we can achieve the enlightenment. Và khi mà bây giờ khi chúng ta bước vào thực hành cái pháp hành lục độ mẫu Tara này thì chúng ta sẽ cùng nhau chỉ tụng bản nghi quỹ 21 độ mẫu Tara, bản dài bắt đầu từ Jesun Roma Chaselo vân vân. Và ở đây là các chư vị Dakini với cái trí tuệ nguyên thủy, với trí tuệ gốc và lòng từ bi nguyên thủy của các ngài, là chúng ta sẽ chỉ tụng cho đến khi mà chúng ta tụng vào cái phần tâm chú, và chúng ta sẽ đạt được cái thành tựu về thân khẩu ý khi mà chúng ta toàn tâm toàn ý trọn vẹn đặt hết cái lòng sùng mộ, sự kính ngưỡng của chúng ta vào lời cầu nguyện của Ngài, và lời cầu nguyện lên đến Ngài, đến các Ngài, đến 21 vị độ mẫu, thì chúng ta sẽ đạt được cái sự tịnh hóa từ thân khẩu ý của mình. So, three embodiment of the Mother Great Tara is very powerful and to blissful and so compassion and joyful equality, very kind. But every deity is coming for remove them from samsara. But we are, every sentient being can success the enlightenment. The Great Tara also and Buddha also, that's similarly come to in the human realm. And after success accumulation, merit, virtue, that through they are also can success enlightenment. That is why we are have the seed in the everybody can success the enlightenment. For that we are really sincerely and practice and sacrifice and believe and deportation. That is very important. Và khi mà chúng ta thực hành mà chúng ta đã nhận đủ ba quán đảnh, chúng ta trở thành một chúng sinh có những cái nhân giác ngộ và có thể đạt được cái thành tựu giác ngộ khi mà chúng ta thực hành chín muồi những cái pháp hành của lục độ mẫu này. Ở đây chúng ta thấy là Đức Lục Độ Mẫu cũng như là Đức Phật Thích Ca Mâu Ni của chúng ta, hay là các chư Phật chư Bồ Tát, các ngài đều là những chúng sinh đã giác ngộ. Bản thân chúng ta cũng như các ngài, chúng ta đều mang trong mình cái nhân của giác ngộ, là cái nhân của giác ngộ đã được gieo trồng, những cái chủng tử giác ngộ này đã được gieo trồng vào trong tâm thức của chúng ta. Trong mỗi chúng ta đều có cái hạt giống giác ngộ này. Chỉ cần chúng ta được kết nối với các ngài và chúng ta một lòng sùng mộ, chân thành, thực hành, tinh tấn và kính ngưỡng đến các ngài, thì đến một ngày nào đó trong tương lai chúng ta cũng sẽ đạt được thành tựu giác ngộ như các ngài. So, in the Buddhism have the different stages realm, the Hinayana, Mahayana, and Vajrayana. The Hinayana bow is themselves fearful to the suffering samsara, and then selves they achieve the bodhisattva, achieve the arhat. Put that practice and their morality, they bow from Hinayana. And
Now we are Mahayana. Mahayana traditional is especially we are arising the bodhicitta and from the mindful compassion, law, joyful equality, and without partiality, without the selfish. We all times our body, speech, mind, how much we can serve to do for others. That is Mahayana. And Vajrayana traditional is every phenomena, every form, every visual thing is there no general things. That is all the mandala and deity, and there's a Dakini, Buddha, Bodhisattva. So Vajrayana traditional is the quickly we can success enlightenment. That's a short way. They have many options to practice and success the merit and virtue of their option. So that is why Vajrayana tradition is the so fast and we can success the evolution enlightenment. Okay. Khi mà chúng ta bước vào học Phật giáo thì chắc là chúng ta cũng đã đều nghe đến ba cái truyền thống Phật giáo lớn là truyền thống Tiểu Thừa hay còn gọi là truyền thống Phật giáo Nguyên Thủy, truyền thống Đại Thừa và truyền thống Phật giáo Kim Cương Thừa. Thì đối với mỗi truyền thống đều có cái quả vị giác ngộ tối thượng trong mỗi truyền thống, thì có lẽ chúng ta đều nghe đến là trong truyền thống Tiểu Thừa hay là Nguyên Thủy Thừa đó thì trạng thái quả vị tối thượng đó chính là A-la-hán. Một hành giả đạt được cái thành tựu tối thượng trên con đường tu tập của Phật giáo Tiểu Thừa đó là khi hành giả đó đạt đến cái quả vị A-la-hán. Còn đối với trường phái hay là truyền thống Đại Thừa thì một hành giả đạt được cái trạng thái quả vị giác ngộ tối thượng của Phật giáo Đại Thừa chính là đạt được quả vị của Bồ Tát. Quả vị của Bồ Tát tức là cái con đường thực hành và tu tập của Phật giáo Đại Thừa, có nghĩa là xả thân vì tất cả chúng sinh. Và cái bài pháp hành đầu tiên mà tất cả mọi hành giả của Phật giáo Đại Thừa đều bước vào thực hành, đều trì tụng, đều phát nguyện, đó là cái bài phát Bồ Đề Tâm. Đấy là cái bài phát nguyện từ bi hỷ xả. Mà chúng ta đều biết là khi mà bắt đầu vào thực hành, chúng ta đều trì tụng cho tất cả các chúng sinh có được hạnh phúc và nhân của hạnh phúc, tất cả các chúng sinh thoát khỏi khổ đau và nhân của khổ đau, tất cả các chúng sinh không bao giờ xa lìa hạnh phúc là trạng thái không khổ đau, và tất cả các chúng sinh không xa lìa bám chấp và yêu thương tất cả như nhau, tức là cái tâm bình đẳng. Thì nội dung ngắn gọn của cái bài Tứ Vô Lượng Tâm, tức là cái pháp hành đầu tiên của một hành giả Đại Thừa, và hành giả Đại Thừa phải nắm vững, phải hiểu rõ, phải thực hành nhuần nhuyễn cái pháp tu của Bồ Tát Thừa đó để cuối cùng đi đến cái quả vị giác ngộ là đạt được cái trạng thái Bồ Tát Thừa. Còn đối với Phật tử hay là hành giả đi theo truyền thống Kim Cương Thừa thì chúng ta cũng đã biết là Kim Cương Thừa cũng được cho là một cái con đường ngắn nhất, vi diệu nhất, với rất nhiều các cái phương tiện thiện xảo để cho hành giả có thể đạt được giác ngộ trong một cái khoảng thời gian ngắn nhất. Và những cái phương tiện thiện xảo mà truyền thống Phật giáo Kim Cương Thừa truyền dạy cho Phật tử mà chúng ta có thể đều nghe biết đến, đó là chúng ta sử dụng cái sự tích lũy của hai bồ tư lương, công đức và trí tuệ. Chúng ta kết hợp giữa phương tiện và trí tuệ, và để chúng ta đạt được một cái đạt được cái trạng thái giác ngộ tối thượng trên thực hành Phật giáo Kim Cương Thừa, đó là trạng thái tánh không. Đó là chúng ta nhìn tất cả các vạn pháp
các Mạn Đà La, các chư Phật, chư Bồ Tát, các vị hóa hiện ở trong Mạn Đà La đều là dạng huyễn thân. Các vị ở đó và các vị không ở đó. Các vị ở đó và các vị chúng ta có thể kết nối được với các vị, nhưng các vị không thực sự là tồn tại như chúng ta. Thì đó là những cái mà chúng ta gọi là những cái pháp hành, những cái phương tiện thiện xảo của Phật giáo Kim Cương Thừa. Chúng ta tu tập quán tưởng và thiền định dự vào các vị bồn tôn, các vị chư Phật, chư Bồ Tát để cuối cùng đạt được cái trí tuệ tánh không. La Su. Oh, there is every Mahayana, Vajrayana also. We cannot practice without perfectly refuse the trivial and without arising the bodhicitta, and then we cannot opening the way and cannot opening the door to practice the Mahayana Dharma traditional and Vajrayana Dharma traditional. That is why, first of all, we are with the Dharma practice. First of all, we very important to recuse and arising the bodhicitta practice. Then is one of the foundation for enlightenment and achieve the omniscient knowledge. Vậy thì khi mà chúng ta bước vào thực hành cái pháp thực hành của Đại Thừa hay là Kim Cương Thừa thì chúng ta phải hiểu rằng cái điều tối quan trọng đó là chúng ta phải phát nguyện Bồ Tát nguyện hay là Bồ Đề tâm nguyện. Chúng ta phải phát nguyện Bồ Đề tâm và chúng ta phát nguyện Bồ Đề tâm bằng các cái bài nguyện như là tứ vô lượng tâm đó. Và nếu như không phát nguyện được Bồ Đề tâm thì chúng ta cho dù có thực hành đến như thế nào, chúng ta cũng sẽ không bao giờ đạt được các cái thành tựu của pháp hành trên cái con đường thực hành của Bồ Tát Thừa hay là Kim Cương Thừa. Similarly, and bodhicitta arising, just example is anybody beside some very aged and very sickness and old people have them, and so they recognize that that's a life's problem. And then we are feeling too much the kind and the compassion and love, and how to help, how to support, how to remove that life's the problem. There's arising and the feeling is the bodhicitta. Và khi mà chúng ta thực hành phát nguyện Bồ Đề tâm thì chúng ta sẽ nhìn thấy tất cả những cái vấn đề mà những cái chúng sinh bình phàm như chúng ta thường gặp phải, ví dụ như các bệnh tật, ốm đau hay là nghèo đói hay là khó khăn hay là tất cả những cái mà chúng ta gọi là chướng ngại hay là những cái khó khăn trong cuộc sống mà chúng ta gặp phải thì chúng ta đều quán được là những cái chướng ngại khó khăn của tất cả của chúng ta cũng như của tất cả chúng sinh, và chúng ta phát khởi một cái tình yêu thương, lòng bi mẫn để ôm ấp, để chia sẻ, để vỗ về với những cái chúng sinh mà đang trải qua những cái khó khăn như thế. Thì đó là một cái cách để thực hành để chúng ta phát khởi cái tâm Bồ Đề của mình. In the world, how many problems there, how many suffering, and that suffering solve option and alternative is the only one. Buddha Dharma and Buddha Bodhisattva Vidyadhari, their teaching and guidance and to leading the from suffering samsara, remove the option. So every Buddha come to in the world first remove the from suffering all the sentient being. That is why that is especially for focus, continue and concentrationally, focusedly to how to remove that suffering samsara. And that's the only day we thinking, we feelings. That's impossible. That is why many they form many visual things
our five organ and five the skanda. So that's also for emanation, manifestations of the Buddha for other support, for other leading, for other service. We are not a normal this human life. This human being life is the natural Buddha. Okay. Và khi mà chúng ta thấy là ngày nay trong cái thế giới, trong cái xã hội loài người của chúng ta có rất nhiều những cái vấn đề, những cái chướng ngại mà chúng ta đang nhìn thấy, mà con người đang phải đối diện. Những cái vấn đề như là dịch bệnh, chiến tranh, hay là những cái vấn đề như là những cái khó khăn, những cái trở ngại, những cái chướng ngại về thiên tai, hỏa hoạn, lũ lụt vân vân. Thì tất cả những cái khó khăn, những cái chướng ngại này đều xảy đến, và chúng ta đều phải trải qua, chúng ta đều phải chống chịu, và chúng ta đều trải nghiệm khổ đau từ những cái chướng ngại này. Thì những chư Phật, chư Bồ Tát, các ngài đã phát những cái hứa nguyện là các ngài sẽ luôn luôn hiện hữu để giúp đỡ chúng sinh thoát khỏi khổ đau. Thì khi mà chúng sinh bình phàm như chúng ta mà gặp phải những cái chướng ngại khổ đau như thế, mà chúng ta khởi cái tâm khởi những cái tâm giác ngộ thông qua việc cầu khẩn đến các ngài, chúng ta nương tựa nơi các ngài, thì chúng ta bước vào những cái pháp thực hành để nương tựa, để tìm cái sự nương tựa nơi các ngài, thì chúng ta cũng sẽ dần dần tự mình có thể giảm được, nhờ thông qua những cái thực hành nương tựa này, những cái pháp hành này, chúng ta sẽ đi qua được những cái chướng ngại này trong cái sự ban phước gia trì của các ngài. So this preciousness human being life is very difficult to find. If we have already find this life, that is Buddha image, Buddha's manifestation. So why we are come to in the world of human being life, and that sense for other service, our life, body, peace, mind, and all that we thinking, feeling, and to arising the condition and for other. With them, our take to focus help support this body, organ, skandhas, every through. That is very important to human beings' life and great opportunity for success accumulation. And other thing is other methods, others the visible things. Everything is very easy and possible we can get. But this preciousness human beings' lives is impossible. Very easily we cannot get. So that times if we can find this preciousness human being life, and that times we otherwise must practice and to the dharma activities, positive activities, and they earn the virtue, and that is very meaningful in preciousness human being life. That is Mahayana Dharma traditional. Một cái điều rất là quan trọng trong cái giáo lý của Phật giáo Đại Thừa mà chúng ta có thể đều đã biết đến, đó là chúng ta đã đến được với thế giới này trong cái thân người quý báu này, và chúng ta đã được may mắn được xuất hiện ở trong cái thời đại của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni, là một bậc đã giác ngộ.
thì chúng ta đã được nghe được đến giáo lý của Ngài và có được cái nhân giác ngộ trong cái thân người này. Và chúng ta phải hiểu rằng đây là một cái nhân duyên vô cùng hy hữu và vô cùng là quý báu để chúng ta có thể ờ, tận dụng được cái cơ hội quý báu của cái thân người này. Chúng ta phải hiểu rằng là tất cả những các cái việc thế gian mà chúng ta có thể đạt được từ cái công việc kinh doanh hay bất kỳ một cái thành tựu nào mà chúng ta gọi là rất là khó khăn, nhưng chúng ta đều có thể đạt được ở cấp độ thế gian. Tuy nhiên mà để mà đạt được cái thân người và lại một cái thân có được thân người và lại biết đến Phật pháp, hướng về giáo pháp và đưa vào thực hành pháp, thì nó là một cái cơ hội vô cùng hy hữu, vô cùng quý báu mà chúng ta phải trân quý và không dễ dàng có được. Và chúng ta phải hiểu được cái điều này để chúng ta không còn lãng phí cái thân người của mình vào những cái thứ việc tầm thường của thế gian nữa, mà chúng ta hãy luôn luôn quán chiếu đến cái sự quý báu của thân người và cái sự hy hữu của thân người khi biết đến pháp, để chúng ta đưa vào thực hành pháp. Và đây chính là một trong những cái bài pháp căn bản cốt tủy đầu tiên của Phật giáo Đại thừa. So, in the preciousness human beings and lifetimes, we understanding good and bad or wrong or good, any happy, unhappy. There's everything is we can understand it. That is ours, okay? But we have not achieved and this improving the properly awareness. Our awareness is just like elucidate. That is why we understand everything is the good and bad and right and wrong. And that is everything we understanding. But we cannot avoid, cannot control. Which thing is the non necessary in human life? Which is the thing is the harmful in human being life? But that thing is that we cannot clearly they declare. That is why actually human beings have the awareness, but their awareness is not clear and not the properly omniscient awareness. So we are properly improve supreme awareness, and we are very sincerely sacrifice to the Buddha, Dharma, Sangha, and receive that Buddha and philosophy, and practice that six perfection of paramita, and so we are otherwise take to the focus that's the activities. And from then we slowly there's cleaning, there's elusive the drops to just like clouding the awareness cleaning. And after we can success clear to supreme awareness. After that supreme awareness, we have success, and then we are beginning compassion, love, joyful, and equality, and otherwise the positive thinking activities. That's through we can do other service. For that, we must be seriously, sincerely to go to the refuge, three jewels, and arising the bodhicitta. Okay. Khi mà chúng ta có được cái thân người này thì chúng ta thấy rằng là chúng ta cũng có được cái nhận thức là đúng sai, điều này nên làm, điều kia không nên làm, vân vân. Thì những cái nhận thức
mà chúng ta biết thế nào là đúng, thế nào là sai đó, thế nào là nên làm hay không nên làm đó, thì thực ra nó là những cái nhận thức thông thường ở mức độ thế gian mà thôi. Khi mà chúng ta biết đến Phật Pháp và đưa cái tâm mình vào thực hành Phật Pháp thì chúng ta cần phải hiểu là chúng ta còn có một cái gọi là giác tánh, hay là tánh biết, hay là cái sự nhận biết, awareness. Thì cái sự nhận biết này nó ở đó, nó luôn luôn ở đó trong tâm thức của chúng ta, nhưng mà do những cái che chướng thông thường thì nó không phải lúc nào cũng hiện hữu, không phải lúc nào cũng ở đó để nhận ra mọi thứ cho chúng ta. Và chính vì thế mà chúng ta phải đưa tâm mình vào học pháp. Chúng ta học pháp thông qua những cái pháp hành, thông qua những cái thực hành của thân khẩu ý, tịnh hóa thân khẩu ý, và chúng ta thực hành như là lục độ ba la mật, bố thí trì giới tinh tấn thiền định trí tuệ, bố thí trì giới nhẫn nhục tinh tấn thiền định trí tuệ đó. Chúng ta đưa thân mình vào thực hành những cái lục độ ba la mật như vậy. Ờ, hay là những cái pháp hành khi mà chúng ta thực hành, chúng ta quy y phát khởi bồ đề tâm, thì tất cả những cái pháp hành này mục đích của nó cũng là để giúp cho chúng ta làm sắc bén cái tánh biết của mình mà thôi. Và khi mà cái tánh biết của mình nó trở nên nhạy bén, khi chúng ta đã thực hành đủ lâu tất cả những cái pháp hành đó, thì cái tánh biết của mình nó trở nên nó sáng tỏ, nó nhạy bén, thì chúng ta sẽ luôn luôn thức tỉnh, chúng ta luôn luôn ở trong trạng thái là aware, ở trạng thái nhận biết về tất cả mọi thứ về vạn pháp. Chúng ta luôn luôn ở trong cái trạng thái là đạt được cái sự từ bi hỷ xả đối với tất cả chúng sinh. Và khi mà chúng ta thực hành miên mật, chúng ta sẽ đạt được cái trạng thái, chúng ta sẽ đạt được giác ngộ trong cái tánh biết của mình ở trạng thái tối thượng. Đó là chúng ta đạt được cái trạng thái tối thượng của từ bi hỷ xả, luôn luôn tâm của chúng ta luôn luôn ở trong trạng thái từ bi hỷ xả. Đó chính là những cái kết quả của cái thực hành rốt ráo, khi chúng ta hiểu được cái sự quý giá của thân người và đưa vào thực hành để mài giũa, để làm sắc bén, để làm sáng tỏ cái tánh biết của mình. That's all. Oh, yeah. Then everybody in the present time, many very educated every side, but that is only one side, generally education. In fact, we not recognize natural human beings' life, supreme education. Okay. I mean, we are very educated, everybody, we from our side, but we are now otherwise that they elicited obstruction, development, so much crazy, just like desire, covetousness, greedy, attachment. We are under the depths, five desires, education. We achieve now. That is why otherwise we are desire, hatred, jealousy, pride, miserliness. That thing is that we cannot clean. We haven't understanding that. We otherwise they cover there's the five desire, and they cover our pure awareness. And we cannot opening the wisdom eyes. That is why we cannot which is the right, which is the wrong. We cannot understand. We cannot recognize. That is why in the world too much suffering. That suffering removed, and that's remove the suffering. Only one option is Buddha philosophy. So very great opportunity lies in the present life hour, and that is
that time is that without washes this preciousness life, and every body very sincerely sacrifice to the results and practice and meditate, and that's our responsibility. Okay. Yes, thank you. Tất cả chúng ta đều hiện tại chúng ta đều có được thân người, chúng ta đều có được cái trí tuệ thế gian, chúng ta đều có được cái sự học hành, sự giáo dục, cái sự gọi là đọc hiểu biết chữ. Tuy nhiên chúng ta vẫn chưa hiển lộ được cái giác tánh của mình. Ờ, Bởi vì những cái điều mà chúng ta biết là chúng ta nó vẫn ừm, nó vẫn chỉ khiến chúng ta bị lôi cuốn vào tất cả những cái ngũ độc của tâm chúng ta. Những cái gì mà chúng ta đã và đang biết cho đến nay, nó chỉ khiến chúng ta bị lún sâu thêm vào các cái trạng thái của tham sân si mạn nghi tà kiến, các cái trạng thái ngũ độc của tâm mà thôi. Thế thì khi mà chúng ta có được cái thân người quý báu này và có được cái cơ hội hiếm hoi biết đến pháp này, chúng ta hướng thân và tâm mình vào với học pháp, chúng ta văn tư tu, chúng ta lắng nghe giáo lý, chúng ta suy ngẫm quán chiếu về giáo lý và chúng ta thực hành thiền định. Bằng những cái pháp hành văn tư tu đó thì chúng ta sẽ dần dần ờ, khai mở được cái con mắt trí tuệ của chúng ta, tức là giác tánh của chúng ta. Chúng ta sẽ dần dần ờ, xóa bỏ được những các cái tham sân si mạn nghi tà kiến để hiển lộ ra cái tánh biết của chúng ta, và để có được cái tánh biết, chúng ta có được cái con mắt trí tuệ và chúng ta hiểu được cái sự hy hữu, cái sự quý báu của thân người, chúng ta mới thực hành đúng đắn, chúng ta mới kiên tâm vững chí trên cái con đường của đạo, của giáo lý, để có thể đến được cái bến bờ giác ngộ trên cái hành trình của mình. This way, when we arise in the supreme awareness, improve the omniscient supreme awareness, that time is we can control the six desires. Otherwise, we cannot the supreme awareness achieve, and then we cannot control the six desires. Either we are every we attest that there's a six desire, we are otherwise suffer. So that we are clean that there six desire and control that there's six desire, and for improving omniscient awareness, we are, this time is very great opportunity, and we always practice dharma, chanting, reviews, meditate. That is especially Mahayana traditional. Okay. Chỉ khi nào mà chúng ta đạt được cái sự nhận biết tối thượng, tức là cái tánh biết hoàn hảo nhất, cái sự nhận biết thuần tịnh nó được hiển lộ ra hoàn toàn, cái tánh biết của chúng ta nó được tỏa chiếu hoàn toàn, thì lúc đó chúng ta có thể kiểm soát được toàn bộ cái ngũ dục, cái lục dục, cái sáu cái xúc tình tiêu cực của chúng ta là tham sân si mạn nghi tà kiến đó. Thì chỉ khi nào mà chúng ta hoàn thiện cái sự rèn luyện của mình ở trong thực hành, theo những cái pháp hành tu tập trên cái con đường đại thừa, thì chúng ta mới được hiển lộ được cái tánh biết của mình, gọi là cái trí tuệ toàn tri của mình, để chúng ta hoàn toàn kiểm soát được cái sáu cái tâm tiêu cực, tham sân si mạn nghi tà kiến đó, và chúng ta mới đạt được cái trí tuệ tối thượng của mình. And enlightenment, achieve the enlightenment
and improve the awareness. We serve not another, not outer. We serve Hindu. And for that, we are must success the accumulation for to merit. The accumulation for to merit is without refuse, without the arising the bodhisattva, we cannot that success. So this is especially we are feeling to other problem. We are recognized to other problem is that is a Mahayana the purpose. Okay. Và như vậy nếu như chúng ta khi mà bước vào thực hành mà chúng ta không phát khởi được Bồ Đề tâm, chúng ta không chúng ta không phát khởi được cái động cơ thực hành thì chúng ta sẽ không đạt được cái kết quả gì cả. Và do đó khi mà bước vào thực hành thì chúng ta phải nhớ đến cái pháp hành của Phật giáo Đại Thừa, của cái con đường Đại Thừa, là chúng ta phải phát nguyện, phát một cái động cơ to lớn, thực hành vì lợi lạc của tất cả hữu tình chúng sinh. Chúng ta phát khởi một cái tâm Bồ Đề rộng lớn như thế thì cái pháp hành của chúng ta mới có ý nghĩa thực sự và mới mang lại được cái kết quả sau này. So Vajrayana especially this the Mahayana, Vajrayana, and especially these days in the world, to master progress the Vajrayana traditional. So Vajrayana for the Vajrayana traditional practice, the disciple and student, everybody most important to believe, faith, and reputation, and sincerely sacrifice to our life to the Dharma, Guru, and Buddha. Ngày nay thì chúng ta cũng đã thấy là trong cái thế giới này, trong cái xã hội ngày nay, chúng ta thấy Phật giáo Đại Thừa và Kim Cương Thừa đang rất là phổ biến. Chúng ta cũng thấy đặc biệt là cái Phật giáo Kim Cương Thừa, chúng ta thấy đang ngày càng trở nên thịnh hành, phổ biến. Tuy nhiên để mà có thể thực hành đi đến một cái kết quả nào đó, một cái kết quả nhất định, thì hành giả phải thực sự là hy sinh bản thân, phải thực sự là cam kết thực hành, phải thực sự là mạnh mẽ, quyết tâm cắt bỏ những cái bám chấp của mình, phải biết hy sinh hoàn toàn cho giáo lý, cho giáo pháp, thì chúng ta mới có thể đạt được một cái kết quả nhất định. So in the Vajrayana traditional is especially we are otherwise to visualize the imaging the deities and visualize the deities, and after realizing, and we serve contemplating that's about that three Kaya Buddha. So we serve they recognize like that, and that's arising, and they improve the active, improve the upgrade. That's also depends on we serve. For that, too much respectful and reputation, very important. Khi mà bước vào thực hành cái pháp hành của Kim Cương Thừa ấy, thì chúng ta cũng sẽ được dạy là chúng ta sẽ phải biết cách quán tưởng các vị bổn tôn. Các vị bổn tôn sẽ hóa hiện trong những hình tướng khác nhau, và chúng ta sẽ học cách quán tưởng đến chư vị, học cách quán tưởng ba thân Phật. Và chúng ta một cái điều vô cùng quan trọng trong cái thực hành của Phật giáo Kim Cương Thừa, đó là chúng ta phải phát khởi một cái lòng sùng mộ mạnh mẽ, lòng sùng mộ to lớn đến đạo sư và đến chư Phật, chư bổn tôn. So everybody, every sentient being only wants the expectation in the life, happiness, peace, joyful,
and every is the expectation for that we are conducting the option success accumulation, and better to success accumulation, and they seriously sacrificely to the Buddha, Dharma, Sangha, and with the deities, with the Guru, we really believe. And then otherwise remember and respectfully, we feel receive the Guru body, speech, mind, quality, and activities that are received, and we seem to Guru, and from that will be success the freedom life. That's the expectation we most important to practice. Khi mà chúng ta bước vào thực hành thì chúng ta sẽ phải quán tưởng theo hướng dẫn của bậc thầy các cái hình tướng của bổn tôn trong cái thân tướng của bậc đạo sư ở trước mặt chúng ta, và chúng ta sẽ quán tưởng các cái chi tiết như là các cái yếu tố của thân khẩu ý của bổn tôn được hóa hiện nơi đạo sư ở các cái vị trí như thế nào. Chúng ta sẽ phải học cách để quán tưởng ở những cái chi tiết như thế, và chỉ khi nào mà chúng ta học được ờ, những cái phép quán tưởng chính xác và chi tiết như thế thì cái pháp hành của chúng ta nó mới là thực sự là có hiệu quả, ý nghĩa. So we are sacrificed sincerely, properly to the Guru and Dharma and Buddha. For that, it's very important to improve the virtue and merit. Without virtue, without merit, the supplement we cannot arising that's belief, faith, and reputation. So that is a faith, belief, reputation's main foundation is the accumulation, virtue, merit, and that accumulation, virtue, merit, success. The way is one of our body, our 5 organ, 5 skandha, and this also two must to favor, and from then not outer anything. So we are filled from self lifetime, and then we are preciousness life. Then that preciousness life, how to we achieve the meaningful life, how to they upgrade the freedom life. That is very important to kill. Without killing that, we cannot success that also. Okay, this is very important part. Một cái điều cũng rất là quan trọng nữa ở đây là khi mà chúng ta quán tưởng được bổn tôn ở trong thân tướng của bậc thầy, và chúng ta nhờ cái sự gia trì của ngài chúng ta tịnh hóa được thân khẩu ý của mình, chúng ta tịnh hóa được cái ngũ uẩn của mình, và khi mà chúng ta tịnh hóa được cái ngũ uẩn của mình thì chúng ta mới đạt được cái thành tựu trong cái pháp hành của mình. Và khi mà chúng ta thực hành cái quán tưởng như vậy thì chúng ta quán tưởng những cái sự gia trì của bổn tôn và bậc thầy giúp chúng ta tịnh hóa những cái ngũ uẩn, những cái ngũ uẩn là những cái ngũ uẩn ở trong những ngũ uẩn của tâm ấy, những cái tham sân si mạn nghi tà kiến ấy, những cái ngũ uẩn ấy. Không phải là tham sân si mạn nghi tà kiến đâu, cái ngũ uẩn nghĩa là năm uẩn, cái năm cái uẩn của mình thì nó là những cái ngũ độc ấy, của tâm ấy, thì khi mà chúng ta tịnh hóa được
thì chúng ta mới có được những cái tiến bộ ở trên cái con đường hành trì của mình. Thì đây là một cái phần rất là quan trọng. Cái phần này thì con cũng không nghe được đầy đủ lắm, thì con hiểu nó lắng máng là như vậy ạ. Cả nhà hoan hỉ ạ. So we are practice the meditation any deities, just like Green Tara deities and Guru Buddha and Amitabha Buddha and Avalokiteshvara and Vajrasattva, many different deities. So which is the we have to must believe to the God from heartly, and we choose that deities, and we cancel meditate and visualize. That's one of the options. Và khi mà chúng ta thực hành các cái pháp hành của Kim Cương Thừa, thông thường chúng ta cũng sẽ được truyền dạy là chúng ta sẽ phải quán tưởng đến các vị bổn tôn, từ các vị như là Đức Lục Độ Mẫu Tara, hay các vị Độ Mẫu Tara, hay Đức Liên Hoa Sinh, Đức A Di Đà, Đức Quan Thế Âm, hay là Đức Kim Cương Tát Đọa, vân vân. Thì chúng ta sẽ nương tựa nơi hình tướng của các ngài trong cái sự quán tưởng của mình để chúng ta thực hành, và mỗi một cái hành giả chúng ta sẽ tự tìm thấy là bản thân mình phù hợp nhất với cái vị bổn tôn nào, thì mình sẽ nương theo cái pháp hành đó để mà thực hành. So Green Tara, actually Green Tara is million and million Dakini, and every Dakini including and the Green Tara. Green Tara is the 21 Green Tara, including only one Green Tara. So manifestation and many imagination coming to from Green Tara, that means reason is in the world different types of sentient being, different realm, different society, different concept. That is why that's every sentient beings and every realm, different concepts cannot only one Mother Green Tara. That is why how much the human sentient beings concept in the world, that must to benefit to them and remove them from samsara, and depends the kind of the manifestation, any emanation coming. That is 21 Tara. Actually, Green Tara only including that. Và khi mà chúng ta bước vào thực hành lục độ mẫu Tara, hay là Đức Tara Xanh ấy, thì chúng ta cũng nên hiểu rằng Đức Tara Xanh ngài là hội tụ, ngài là hóa hiện của hàng triệu triệu các vị Dakini, các vị thiên nữ, và hàng triệu triệu các vị Dakini đó lại được hóa thân thành 21 cái vị cứu độ mẫu Tara, và 21 cái vị cứu độ mẫu Tara đó thì lại hội tụ lại ở trong một thân tướng của lục độ mẫu Tara. Như vậy tại sao lại có tới 21 vị cứu độ mẫu Tara, hay là có tới hàng triệu triệu các vị Dakini khác mà cuối cùng cũng đều quy tụ về một vị lục độ mẫu Tara? Đó là bởi vì chúng sinh trong tam giới phải chịu phải chịu vô lượng những cái khổ đau, và mỗi một cái nỗi khổ đau nó mang một cái hình tướng khác biệt. Và hạnh nguyện của Đức Độ Mẫu Tara đó là ngài sẽ hóa hiện thành những cái vị cứu tinh để phù hợp với căn cơ, với những cái khổ đau khác nhau của mỗi chúng sinh, để có thể cứu vớt chúng sinh trong tam giới. Và đấy là lý do mà ngài chính là hội tụ của hóa hiện hàng triệu triệu vị Dakini khác, hay là tổng hòa của 21 vị cứu độ mẫu Tara, mà 21 vị đó thì
tựu chung lại cũng đều có thể hội tụ lại trong một hóa hiện trong một hình tướng của lục độ mẫu Tara. And Green Tara, where was the Green Tara? That's one question. Green Tara is not outer. Really, Green Tara is our heart, our mind function, our five skandha, five organ. Just totally Green Tara wisdom. They're totally Green Tara, the manifestation. So why we are now practice. But now we really bring our body, but we not recognize, we not understand it. For that understanding, for that recognize, we success the accumulation, married virtue. For married virtue and easily and short way, how to success, that is a meditation. And chanting, visualize that is. And then respectfully, the without confuse, without doubt, and seriously and visualize, and then so realize it. So then will become freedom. No outer, right? Thế thì lục độ mẫu Tara là ngài ở đâu? Chúng ta cần phải hiểu rằng lục độ mẫu Tara ngài không ở đâu khác xa ngoài tâm ta, ngoài trái tim của ta. Ngài chính là tâm của ta. Ngài là hóa hiện của tâm, của chính cái tâm của ta. Ngài chính là ngũ uẩn của ta, ngài chính là ngũ trí của ta. Ngài là tất cả những gì mà tồn tại ở trong tâm của ta. Và khi mà chúng ta hiểu được cái điều này thì chúng ta cầu nguyện đến Ngài trọn vẹn lòng sùng mộ, với một cái lòng tín tâm mãnh liệt vô bờ bến. Chúng ta tin tưởng Ngài ở đó và chúng ta cầu nguyện đến Ngài, chúng ta quán tưởng đến hình tướng của Ngài, chúng ta trì tụng câu tâm chú của Ngài, chúng ta đọc tụng cái câu kệ của Ngài, chúng ta thực hành cái pháp hành của Ngài một cách trọn vẹn, thân khẩu ý, một cách toàn tâm toàn ý, và chúng ta thực hành miên mật, chúng ta luôn luôn quán tưởng rằng Ngài ở đó, Ngài không ở đâu xa, Ngài không cách xa chúng ta. Thì đến một ngày khi chúng ta thực hành đủ lâu, đủ nhiều, đủ tinh tấn thì chúng ta sẽ đạt được tự do, thoát khỏi những cái khổ đau của luân hồi. That's it. So we are many Thanga statue and the hanging in the temple. That is also one of the objective for success accumulation. There also naturally reality and Buddha nature, Buddha body. So we are without respected, without the sincerely and believe, we cannot success the accumulation. So we feel that naturally the deities, naturally temple or monastery. Okay, so we are how much feel that, and how much we feel recognize that that's meaning, and that must benefit for practice now. Okay. Bên cạnh đó, bên cạnh Đức Tara ở trong tâm, ở trong trái tim của chúng ta đó, thì chúng ta có thể thấy được các hình ảnh Đức Tara ở trong các bức thang ca, hay trong các bức tượng ở trên tường của tu viện, hay ở những cái nơi đạo tràng, những cái nơi tu tập vân vân. Thì chúng ta
phải hiểu rằng là chúng ta còn có một cái sự thật tương đối. Cái sự thật tương đối này là nơi mà chúng ta vẫn đang sống hiện nay, và chúng ta nhìn vào những cái hình ảnh tôn tượng của các ngài để chúng ta chiêm bái, để chúng ta bày tỏ cái tín tâm, cái lòng sùng mộ của chúng ta. Và những cái hình ảnh hay tôn tượng của các ngài thì chính là cái sự hóa hiện hay biểu tượng về thân của các ngài ở đó. Và chúng ta vẫn cũng phải phát khởi một cái tín tâm mạnh mẽ, một cái lòng sùng mộ mạnh mẽ trước những cái hình ảnh hay tôn tượng đó của các vị. Và với cái sự phát nguyện mạnh mẽ đó, với cái tín tâm mạnh mẽ đó, chúng ta tin tưởng rằng đó cũng chính là hóa hiện về thân của chư vị, của Tara, của lục độ mẫu. Và chúng ta với cái giữ cái tâm như thế thì chúng ta tiếp tục hành trì cái pháp tu của ngài, và khi đủ miên mật thì chúng ta cũng sẽ đạt được tự do. And even without realizing, without recognize, that also really Buddha form, Dakini form, and then not absent. We cannot success the especially economics. Without realizing, they cannot absent. That is why we are, how much possible we feel realizing, we feel the reputation, we feel the belief. Every Buddha, every Bodhisattva, unlimited Buddha also follow the Buddha philosophy and deportation and tactics, and then after enlightenment. So we everybody same verses. We everybody claims the enlightenment. That is why we are follow the Buddha philosophy and realizing that there is a Buddha form, Buddha statue, Buddha Thanga and monastery. Everything is the one of the Buddha form. Okay, so we are realizing that meaning, and then very easy we arising the bodhicitta. We can success sincerely without confusedly sacrifice and refuse. That is the Buddhism traditional. Okay. Bên cạnh những cái sự quán tưởng về bên cạnh cái sự bên cạnh cái lòng sùng mộ và cái sự nhìn nhận hình ảnh và tôn tượng của các vị, của chư vị như là hóa thân của ngài, như là biểu tượng về thân của ngài, thì chúng ta vẫn phải luôn luôn quán tưởng được hình tướng của các vị ở trong trạng thái huyễn thân. Bất kỳ một vị chư Phật hay chư Bồ Tát nào, chúng ta cũng đều có thể quán tưởng được chư vị ở trong trạng thái huyễn thân đó. Chúng ta ờ, chúng ta sẽ khi mà chúng ta có thể quán tưởng được tất cả các chư vị ở trong trạng thái huyễn thân, thì chúng ta sẽ thấy rằng là cái sự chúng ta sẽ phát khởi được cái tâm Bồ đề. Cái Bồ đề tâm của chúng ta nó sẽ tự nhiên phát khởi. Cái lòng sùng mộ của chúng ta với chư vị nó sẽ được gia cố, nó được củng cố, và nó cũng được phát khởi. Và lòng sùng mộ được phát khởi, tâm Bồ đề được phát khởi, và cái niềm tin vững chắc vào cái sự hiện hữu của chư vị ở trong thân khẩu ý, nó cũng được gia cố, nó cũng được phát khởi. Và ừm, chúng ta tin tưởng, chúng ta thực hành kiên cố và vững chắc trên cái lòng sùng mộ đó, trên cái niềm tin đó, trên cái sự thực hành của chúng ta vào cái sự quán tưởng chư vị như thế. So for that realizing and understanding and recognize, we need to
properly and good quality and good guru. Without guru, teacher, English Buddha also not enlightened. Every Buddha enlightenment depending to the guru. And so everybody will be coming at the enlightenment will depend on guru. That is why guru advice and guru leading and guru the direction we sincerely need to follow. Như vậy là nếu như chúng ta không biết cách để quán tưởng chư vị như thế, chúng ta không biết cách để đặt cái lòng sùng mộ vào để hóa hiện về thân của chư vị qua các cái bức tranh tưởng, hay là chúng ta không biết cách quán tưởng chư vị trong các cái trạng thái hiện thân, chúng ta không có được kết nối với bậc thầy hướng dẫn chúng ta làm cái điều đó, thì chúng ta sẽ không thể nào có được thành tựu, có được kết quả hay đạt được giác ngộ. Trong cái truyền thống của chúng ta, cái sự kết nối với đạo sư là vô cùng quan trọng, và chúng ta phải có được cái sự kết nối với đạo sư. Không có được kết nối với đạo sư thì chúng ta sẽ không thể nào đạt được thành tựu hay cái kết quả gì, hay cũng không bao giờ chúng ta đạt được giác ngộ. So then just little time existing. Especially Jetun, we only have the Jetun. J means actually Great Tara is many centuries before one of the king's daughter. So king's daughter is everything is they avoid the purpose, and everything is otherwise they practice dharma and refuse the three jewels, and so kind mind and compassion. So that is a signal. And then many years, many centuries until they are so offering the Buddha, Bodhisattva, Vidyadhari. That time the Grintara name is Ishitawa. That time is Grintara is many centuries until to that Buddha, Bodhisattva, Vidyadhari, they help, support, offering. She sells, meditate, chanting, and sincerely. And that times, sometimes after the Arhat also killed to Grintara. Are you one of the lady? Lady cannot too much upgrade and progress the Buddha Dharma. That is why you too must success the accumulation or to marriage. We have some great foundation. So that times you pray to the Buddha. You changing your you lady, but you pray to changing the gens. That's from gens through you can do much lot of the benefits for service centered being and Buddha Dharma hence progress. And then Tara, Green Tara, that times there are no Green Tara name, but that times there are Green Tara answer. In the world, Jains, Buddha and Bodhisattva too much. Many Buddha, Bodhisattva coming to world and leading to service, benefit to others, centered being. But lady and deities is no more. That is why I am still lady, body, through. How much possible in less sentient being to they remove from suffering samsara, and I'm self live and I can do
same to Buddha activities. That's answer. That is why ladies and gents are there. So partiality is just like negative emotional, and that's elusive emotional. Okay. Rinpoche, this one you talk about like the two kind of emotion, right? Yeah. The two kinds, the third is the one emotion, negative emotion, and the one elusive deed. That through we cannot understanding to others, and from then otherwise partiality, backbiting, selfish, and that's the beginning. So that there's a negative emotional group. And this was like before there was Tara. No, before Grintara, no, actually Grintara name not that time. That time is the Yeshitawa. Only Yeshitawa and name, calling the name. And that times there are many century until to offering help, support, practice the dharma, and then they are told to Yeshitawa like Grintara, you changing the boy form, and then so you better too much benefit in the world every sentient being and leading to every sentient being. Same to Buddha. That times and Grintara answer, and still the laity form, we can do everything. In the world, James, Buddha, Bodhisattva, Arhat must grow, but ladies is the no must. That is why I'm still this laity form through too much the service and shame to Buddha activities. Then the Yeshitawa, Grintara answer is like that to the Arhat. Tức là ngài kể cái câu chuyện là trước khi ngài Lục Độ Mẫu có tên gọi là Lục Độ Mẫu thì ngài được gọi là Yeshedawar, là lúc đó thì có rất nhiều các vị chư Phật, chư Bồ Tát, rồi A La Hán, rồi tất cả các vị khác đều ở trong thế gian, thế nhưng mà đều cứu độ chúng sinh, nhưng mà chúng sinh khổ đau thì nhiều vô lượng. Và lúc đó thì cái ngài Yeshadawa này cũng thấy là có quá là nhiều vô lượng chúng sinh khổ đau, và ngài cũng phát một cái tâm nguyện mạnh mẽ lớn lao là ngài sẽ cứu giúp những cái chúng sinh khổ đau một cách nhanh chóng và mạnh mẽ nhất. Và ngài được chuyển cái tên của ngài lúc đó thì được chuyển thành là Tara. Sau cái lời phát nguyện đó thì tên của ngài được chuyển thành là Tara. Và Rinpoche, I was not sure I got this correct, but I thought that I heard that um, in the beginning, Yeshadawa, together with many Buddha and Bodhisattva and Zen master, etc., and they saw a lot of suffering sentient beings, but then only Yeshadawa, she found out that so many suffering sentient beings, so she aspired to cure all these sentient beings quickly. So she turned to become Green Tara. Yeah, that is after she was a success to mass accumulation and virtue, and that times in 10 descending Buddha, Bodhisattva, Arhat,
enlist the Buddha empowerment to the Grantara. And from then, the 2 months, the activities, all the centered being removed, and all this, the 8 pairs and 16 pairs, and of course the demons, and all the controlling from the Grantara. And 2 months the benefit to sentient being, and they remove from suffering samsara to Grantara. And that time is the Grantara name is Buddha was the talking to Nam. Talking to Yeah, name put the name Jetsun Dolma. Vision Dharma. Cái đoạn này con cũng nghe không rõ lắm về cái logic ở cái đoạn này, có nghĩa là sau cái logic, bởi vì cái đoạn này con cũng nghe một số các vị khác giảng ấy thì nó cũng hơi khác một chút, có thể ở đây thầy cũng không giảng được, thầy cũng không nói quá rõ những cái chi tiết ở đây, nhưng đại khái là ngày được Đức Phật ở đây như thầy vừa giảng, tức là ngài Đức Phật ban cái quán đảnh của Tara, và cái vị Yeshedawa này từ đấy thì sau khi nhận cái quán đảnh Tara từ Đức Phật thì sẽ được truyền gọi là Đức Tara, và cái công hạnh của ngài đấy là cái công hạnh mà cứu giúp tất cả các chúng sinh đang khổ đau, và cái một cách vô cùng nhanh chóng và mạnh mẽ. Tức là tốc độ lớn đấy là cái đặc điểm trong cái hạnh nguyện của ngài Tara khi cứu giúp chúng sinh, đó là tốc dũng mẫu ấy ạ. Đấy, trong những cái bài cầu nguyện của ngài có cái câu là tốc dũng mẫu, cái hạnh nguyện là cứu vớt chúng sinh vô cùng là nhanh chóng và mạnh mẽ. So the meaning is they always follow very respectfully, follow teachers' guidance and advice and teaching and practice and receive and without missing, and then always follow, and then success the 2 months accumulation. From then cleaning all the obstruction, defilement, and the sin, the illicit. From then, she 2 months improving, arising the bodhicitta, supreme omniscient awareness. The feel is the 2 months that without confusion. And that is the J meaning is like that. Trong cái đoạn giảng lúc trước của ngài có nói đến hai cái loại che chướng của tâm, mà ở đây con hiểu như là phiền não chướng với lại cái sở chi chướng, hai cái loại khổ đau của tâm tạo ra. Thì tiếp theo ngài vừa giảng, tức là cái công hạnh của ngài là ngài đã dẹp bỏ những cái che chướng này cho chúng sinh, khi mà chúng sinh cầu nguyện đến ngài, thực hành cái pháp của ngài theo cái hướng dẫn của ngài, thì cái hạnh nguyện của ngài là cái phiền não chướng, cái sở chi chướng đấy nó được dẹp bỏ, và chúng sinh được có cái tâm sáng tỏ khi thực hành cái pháp của ngài. And Chun meaning is that otherwise the focus to practice the 6 perfection of paramita. Between there, especially, and 2 months generosity from body, speech, mind, and how much helps the property. 2 months without selfish, without the miscellaneous, 2 months generosity. And then the ethical discipline maintains very sincerely and purposely and concentrationally. And then
That is times the two months she was the patient. From then she otherwise and practice with concentration leads, and then after this samadhi meditative equipoise, she was the ethic, and then five of the wisdom completely success. That means the effortlessly ethical perseverance through who is the practice sincerely reality, and every sentient being can success enlightenment. Okay. Và Ngài cũng, cái hạnh nguyện của Ngài đó là khi mà một hành giả phát nguyện mạnh mẽ, chí tâm tín thành, thực hành cái lục độ ba la mật từ bố thí, trì giới, nhẫn nhục, tinh tấn, thiền định, trí tuệ, và mỗi một cái hạnh ba la mật này đều thực hành rốt ráo, tinh tấn với một cái sự tín tâm mãnh liệt ở nơi Ngài, với một cái lòng sùng mộ mãnh liệt ở nơi Ngài, thì khi mà đã hoàn thiện được đủ 6 cái pháp hành ba la mật này thì sẽ đạt được cái tự do, thoát khỏi khổ đau. So every sentient beings removed from suffering samsara, achieve for freedom and the dependence to the self in the self-life effort, and especially deprivation, belief, faith that the true reason and true path. And true path is universal in the world only on Buddha philosophy. And that Buddha philosophy, learning, practice, teaching, that's one of the root guru, very important our life. And then we are follow and practice and concentrate to the concentration. We any times we can success enlightenment. That's not doubt. Và Ngài tiếp tục giảng dạy rằng khi mà chúng ta nhất tâm thực hành vào cái pháp này, chúng ta sẽ có hai con đường và hai kết quả. Và hai con đường đấy là cái con đường thế gian và cái con đường của thực hành tin tưởng vào một bậc thầy ở trên cái con đường của Kim Cương Thừa, và chúng ta thực hành văn tư tu miên mật. Chúng ta lắng nghe giáo pháp, chúng ta tư duy quán chiếu và chúng ta thực hành thiền định. Thì khi mà chúng ta hoàn thiện cái pháp hành này thì chúng ta sẽ đạt được cái trí tuệ hiển lộ, và lúc đó thì chúng ta đạt được giác ngộ. So we are everybody very focusedly and fully and practice and dharma. That's a human being responsibility. So and today is the time is over maybe. So little bit we are going to changing the Grintara mantra, and so after we are over our class. Và bởi vì ở đây thời gian cũng không cho phép nên chúng ta sẽ cùng nhau trì tụng câu tâm chú của lục độ mẫu Tara. Sau đó thì chúng ta sẽ kết thúc cái bài học ngày hôm nay. First of all, oral transmission, give the oral transmission, and after they revise everybody. Đầu tiên thì Ngài sẽ truyền lung cho tất cả chúng ta để chúng ta có thể thực hành. And this word is the 21 Grintara prayer and short prayer. Ngài sẽ truyền lung hai bản là hai bản nghi quỹ chỉ tụng 21 cứu độ mẫu Tara, bản dài và bản ngắn cùng nhau. Oh yeah. Jejun, Hama, Rolma, Kike no, Jikdong,
duy thông, Dungal, dung màu, Kunle, cung lệ, Kep tu Sol, khép tu sổ, Jetun, dễ chun, Hama, Hama, Rolma, Roma, Keke no, Kê nô, Jiktam, duy thông, Dungal, dung màu, Dungal, dung màu, Kunle, cung lệ, Kep tu Sol, khép tu sổ, Jetun, dễ chun, Hama, Hama, Rolma, Roma, Keke no, Kê nô, Jiktam, duy thông, Dungal, dung màu, Kunle, cung lệ, Kep tu Sol, khép tu sổ, Om Tare, ông ta rê, Tutare, tu ta rê, Ture, tu rê, Soha, sô hà, Om Tare, ông ta rê, Tutare, tu ta rê, Ture, tu rê, Soha, sô hà, Om Tare, ông ta rê, Tutare, tu ta rê, Ture, tu rê, Soha, sô hà, Om Tare, Tutare, Ture, Soha, Om Tare, Tutare, Ture, Soha. Om Tare Tutare Sure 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 Soha. Yonde Yudona Paman Burman Dojur Roa Chiya Malom Bate Salam Purai Sho. 1 second remind, 1 second cling to the green tara, and that is a too much birth, too much accumulation, too much marriage source. That is one of the 1 second is recognize and realizing to the green tara reality from our inside sincerely, and then green tara body, speech, mind, blessing is they automatically based to in our body, speech, mind. And then the favorite and perfect and achieve our expectation, everything. That is why morning, evening, all the times we must be feel and remind and chanting. Chanting meaning application. What is the problem with we? That problem solved. We need to application to the deities of the green tar. Okay, Mother Green Tar. Just like for the we are need to on service and for service up to date, we need to the document for office issue, no? Submit. Same to they pray, refuse, chanting means application. What is in our life problem? What is in our lives expectation? For that success, we are always chanting and pray and practice in sincere. That's the approval. Okay. Nếu như chúng ta nhớ nghĩ đến quán tưởng đến hình tướng của Đức Lục Độ Mẫu dù chỉ 1 giây ở trong tâm thức của chúng ta thôi, thì chúng ta cũng sẽ nhận được cái sự ban phước gia trì của Ngài, tịnh hóa được thân khẩu ý của chúng ta ngay tức khắc. Vì thế thì chúng ta trong một ngày, bất kỳ khi nào chúng ta sáng trưa chiều tối mà chúng ta khởi tâm lên, chúng ta nhớ nghĩ đến Ngài, chúng ta trì tụng câu tâm chú của Ngài, hay chúng ta quán tưởng đến Ngài, hay chúng ta trì tụng nghi quỹ của Ngài, thì đều vô cùng lợi lạc, và Ngài đều có thể ở đó để giúp chúng ta xóa bỏ những cái chướng ngại, giải trừ mọi cái che chướng cho chúng ta. Ví dụ như tôi cũng có nói đến một
đến với các bạn mà hình như là đang làm mấy cái công việc phải liên hệ với chính quyền về những cái chuyện giấy tờ cá nhân gì đó, thì khi mà chúng ta thực hành những cái chúng ta đi làm những cái việc như thế ở trong cái đời sống bình phàm của chúng ta, mà chúng ta gặp khó khăn, chúng ta gặp chướng ngại, mà chúng ta nhớ nghĩ đến Ngài, chúng ta chỉ tụng câu tâm chú của Ngài hay là quán tưởng hình ảnh của Ngài vân vân, thì chúng ta sẽ đều được cái sự ban phước gia trì, và đều có thể hóa giải được những cái chướng ngại, những cái khó khăn đó. Bởi vì Ngài luôn luôn ở đó, và Ngài sẽ hiện hữu khi mà chúng ta thỉnh cầu. Ở đó chính là cái sức mạnh, cái quyền lực, cái sự ban phước gia trì của Đức Lục Độ Mẫu Tara đối với chúng ta. Thank you so much. So today is over. Thank you, Miss. Thank you. Thank you Rinpoche, là cảm ơn tất cả các đạo hữu ngày hôm nay đã tham gia tu học. Thank you Rinpoche, là xin cảm ơn các bạn. Xin sám hối vì những cái gì đấy mà chưa được hoàn thiện ạ. Cảm ơn chị Hà. Tạm biệt mọi người. Dạ, cả nhà mình ơi, thì hôm nay thầy đã truyền mẫu cho mọi người mẹ ta thần chú mẹ ta ra. Thì em hy vọng rằng kể từ hôm nay thì mỗi ngày thì mình sẽ trì chú này, và cho tới ngày thứ 6 tuần này, chậm nhất là 7 giờ tối, thì nhắn tin giùm em cái số lần mà mình đã trì tụng chú này. Và cuối ngày thứ 6 thì em sẽ tổng hợp lại những số lần đó để thầy cùng với mình ngồi đây để mình dâng lên Tam Bảo. Và cũng như là cái lời tạm biệt của thầy đến mọi người thì thầy sẽ về lại sư Kim. Dạ. Thì ngày hôm nay thì bắt đầu hôm nay thì mọi người cứ trì tụng và gửi lại em sẽ dâng thầy. So, and in our brother, sister, and our father, mother, every aged person, younger person, that's not different. We are now younger. We are now young age. We do not chanting, do not pray. That's feeling is wrong. So wrong. And aged person is that time when getting the aged time, that time is the prayer and chanting, and that's somebody is feel like that. That is so wrong thinking. Anybody when come from to stand 5 years old, from them they remind to the positive activities and to the three girls and practice the dharma. That's a human responsibility. Okay, and so everybody changing the mantra evening, morning. Okay, in the daytime so we have no time. Then so evening, morning must be changing the mantra. Only one human life permanent solution is depend on practice. Okay. Yeah. Until this Friday, I'm recorded something music Matara offering to people, and I offering to Rinpoche, then offering to Chris. Oh yeah. Yeah. Okay. Thank you. Thank you. Yeah. Thank you. Tạm biệt chị. Okay.